Những mảnh vỡ. Một gương mặt không sớm không trưa, một nụ cười không nắng không mưa, một cõi lòng không chiều không tối. Ký ức xanh lạc giữa chiều xanh, còn đê xanh lạc giữa phố xanh. Nỗi buồn màu gì không biết nữa, xấu Hà Nội mùa này chưa dịu thế. Thường bắt canh xưa xương nhạt với gió Lào, nỗi nhọc nhằn liếm láp cả chim bao. Mẹ không còn, quê dở thành quá khứ, chợt giật mình Tây Hồ trong sáng quá. Phố vẫn đông, cây vẫn thản nhiên xanh, một chút gì he thắt phía mong manh. Trước cao rộng bầu trời sau vỏm lá, ta lại lớn sau mỗi lần đổ vỡ.